Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ làm một clip review về cái chai Good Girl này. Good Girl đen nha các bạn. Đây vẫn là hai chai thật và giả. Đây các bạn nhìn sơ qua nha. Đây, nhìn sơ qua ngoài hộp một xíu nha. Thì bên cái chai bên tay trái mình vẫn là chai thật nha. Còn đây là vẫn là chai giả. Các bạn nhìn sơ qua 30 giây đi rồi mình sẽ review cho các bạn xem. Là cái chai này mình cũng mua trên mạng thì mình rút kinh nghiệm rồi. Những cái chai trên mạng họ nói những cái chai nào mà có tem cái này là chai xịn, đó là chai rất là giống, hoặc là rất là giống chai thật luôn á, rất là giống chai chính hãng luôn á, nên mình sẽ tìm mua những cái chai mà có những cái tem này nè để làm sao mình review cho nó, mình chỉ cho các bạn thấy cái điểm mà nó khác biệt nhất. Tuy là hai chai giống nhau, thật là giống luôn, mình cố gắng mình lựa những chai mà nó giả, mà những chai phay mà nó thật sự là nó tốt á, thực sự là nó gọi là nó giống chai thật á, để mình chỉ cho các bạn biết là nó sẽ giống chứ nó không bao giờ xuất sắc như chai thật được. Rồi ok, đây là bên hông, đây là phía sau, đây là phía dưới. Ok, thì nhìn sơ qua cái hộp bên ngoài á, thì mình vẫn thấy là cái chất liệu của cái chai chính hãng nữa nè. Đây cái chất liệu hộp rất là đẹp luôn, chất liệu hộp rất là, đây màu đen nè, màu trắng nè, rất là rõ ràng, kể cả phông chữ nè, vàng ống rất là nổi bật. Còn cái chai giả thì mình thấy là cái chất liệu màu đen, chất liệu đen nó cũng không bằng nữa. Đây màu trắng là hơi bị lem, còn chữ thì nó không có vàng ống như cái chai chính hãng được. Đây, để mình bóc siêu ra cho các bạn dễ nhìn nha. Cái hộp của chai này là hộp đẹp nhưng mà hộp nhung nha. Chai giả nó cũng làm bằng hộp nhung nha các bạn. Thì có hôm qua hôm kia thôi thì cũng có một bạn hỏi mình làm sao để phân biệt được hai chai Good Girl thật và giả, thì mình cũng không biết nói sao để cho cái bạn đó hiểu nữa, nên mình nói là để cuối tuần này mình sẽ review cái chai thật giả cho các bạn xem, để chỉ ra nó nhìn nó trung thực, nhìn nó trực diện, dễ nhận biết hơn. Ok, đây chai mình vừa bóc siêu nha. Rồi cái hộp của cái chai Good Girl này á là hộp bằng nhung, giống như cái hộp của chai Very Sexy á, nó cũng là bằng nhung, nhìn đẹp lắm. Đây đó, khi lột cái siêu ra thì các bạn nhìn thấy nó rõ ràng hơn nè. Đây đó, rồi mình không có nói nhiều về cái bên ngoài nha. Nào, khác nhau là cái mình thấy cái chữ này, cái chữ bên dưới này nó vẫn màu vàng, mà bên cái chai giả này thì nó lại là màu đen nha. Rồi nếu mà các bạn muốn so sánh bên ngoài thì các bạn nên nhìn kỹ cái phông chữ nha. Đây mình sẽ cho các bạn thấy cái phông chữ của cái chai chính hãng, cái phông chữ rất là good, cái phông chữ rất là đẹp luôn, nét nào ra nét đó, không bị lem nha. Đây chữ màu vàng, đây cũng rất là phản chiếu óng ánh luôn, không bị mít chỗ nào luôn. Này bạn nhìn cận sẽ thấy được đó. Rồi mình sẽ qua cái phông chữ của chai giả nha. Đó, đây màu vàng của nó, đây cái nào các bạn nhìn soi kỹ à, cái chữ màu vàng nè, mình cảm giác mình thấy nó bị lem đó, nó vẫn có một cái chút gì đó nó lem đó. Rồi đây còn cái chữ màu vàng đây rất là gọn gàng, ngay ngắn,
chữ rất là rõ này. Rồi ok, cái này cái chữ này á, thì cũng khó để nhận biết lắm, tại vì phải có một cái chai thật và chai giả hai bên đó, thì các bạn mới nhìn ra được. Thì mình chủ yếu mình làm một cái clip review để cho các bạn thấy được cái chai chính hãng nó như thế nào, để khi các bạn có mua một cái chai nước hoa thì các bạn có thể xem qua clip mình đây. Có thể không dựa vào cái chai này, mà đừng có dựa vào cái chai giả xem các bạn có giống chai giả không, mà là các bạn hãy xem cái chai của bạn mua này nó có giống cái chai chính hãng hay không là được nha. Ok, còn mình thì cứ mua một cái chai nào đó trên mạng về làm một cái chai giả thì mình làm review thôi. Ok, rồi mình đi vào bên trong luôn nha các bạn. Đây là logo này, bạn nhìn cái logo đây, logo của chai chính hãng này, đây logo của cái chai giả này, cái màu nó vẫn bị lem nha. Ok, mình review bên trong nha. Đây, bên đây cái nắp hộp này nó có hướng dẫn sử dụng nè, các bạn sẽ cầm bóp ở cái đuôi cái gót giày các bạn xịt nha. Xem cái chai giả này có không, thì mình cũng mới mua cái chai này thôi. Chai giả cũng có luôn rồi. Ok, mình sẽ review luôn cái miếng đệm bên trong cho các bạn xem nha. Đây, miếng đệm bên trong của chai giả đây. Đây, để mình review miếng đệm cho các bạn xem trước. Tại vì cái chai này là cái chai giả mình mua thì cũng là thuộc loại mắc tiền các bạn, mình mua tới 400.000 lận, nên nó cũng thuộc dạng là hàng giả, mà là giả chất lượng các bạn. Nên sẽ có nên về cấu tạo, về cái hộp nè, ta thấy giống không, giống nè, về cái chất liệu, cái cấu tạo của cái miếng lót bên trong nè cũng sẽ rất là giống nha các bạn nè. Mình cảm giác là nó rất là giống cái miếng lót bên trong, nó mình thấy nó cũng xịn đó. Rồi mình sẽ review nha. Này, cái miếng mình thấy những cái chai giả, cái miếng đệm nó rất là chắc chắn nha, có nhiều chai rất là chắc chắn luôn á nè, miếng này cũng rất chắc chắn nè, nhưng mà mình để ý là nó chắc chắn nhưng mà cái miếng đệm này nó sẽ bị dày, nó rất là dày, nó dày. Còn cái miếng đệm của cái chai chính hãng á, tuy là nó không có dày nhưng mà nó lại rất là chắc nha. Đây, cái chai này á, thì nó có đây có dư cái miếng này đây. Ok, nó khác nhau chỗ này tí xíu thôi. Này, chỗ này nè, này nó chỉ là một cái nắp gì thôi. Rồi đây rồi, cho mình xem sơ qua miếng lót này thôi. Mình chỉ thấy nó khác nhau tí xíu thôi. Rồi mình vào review cái chai bên trong nha. Thì mục đích của mình thì vẫn muốn các bạn so sánh thật giả, các bạn cầm nhìn vào cái hai chai nước hoa, chứ không phải nhìn vào cầm vào hai cái hộp nha. Rồi đây, để mình lấy cái khăn mình lau qua cho nó bóng bẩy, nhìn cho nó chai giả thôi mà nhìn nó bóng bẩy, cho nó các bạn thấy nó giống chai thật nhiều như thế nào nha. Chứ mình tại thấy cho mới có boxy qua mình nhìn thấy nó dơ quá. Rồi đây, rồi các bạn xem thử đi. Này, nhìn rất là giống nha. Đây, cái màu đen này bị chói quá, hơi khó nhìn tí xíu. Đây, để mình để sát đây. Đó, các bạn có thể nhìn qua nha. Đây, cái mùi chai Woodger này mình cũng cực kỳ thích luôn.
Mùi nó rất là sang trọng quý phái. Các bạn nữ nào mà thích đi tiệc hay gì đó, hay là những cái nơi sang trọng đó, thì nên dùng cái chai này, mùi rất là sang luôn. Đây, để mình review một vòng qua cho các bạn xem. Đó, nhìn từ xa đó các bạn có thể thấy được nó chai nào thật chai nào giả không. Nhìn hai chai rất là giống nha. Rồi để mình lượn qua một vòng cho các bạn xem cái đó. Thì chai Good Girl này như trên cái nắp hướng dẫn á, thì bóp đây xịt nè, đây cái vòi nó đây nè bạn, cái bóp đây xịt thôi. Chai này thì nó không có nắp này, chỉ cần ở bóp đây là xịt là ra thôi, chứ bạn đừng có giật cái này ra nha, cái này nó dính nha. Nắp xịt thì nó nằm ở đây nha. Rồi ok. Rồi mình đi vào, mình sẽ soi từng chi tiết bên trong nha các bạn. Trước tiên là mình muốn các bạn soi vào cái logo đây, logo của hai chai. Thì mình đã nói trước rồi, cái chai này mình mua hàng giả, mà là một cái hàng giả rất là mắc tiền, nên mình đoán là nó sẽ rất là giống cái chai chính hãng luôn á, nên mình cố tình để mua về những cái chai giống, thật là giống nhất để review cho các bạn xem. Đây, logo đây, các bạn nhìn thấy cái logo của này, logo của cái chai chính hãng đây, màu sắc rất là sắc nét nha. Còn cái logo của cái chai giả nè, nó cũng là màu vàng, nó cũng đẹp, nhưng mà mình thấy nó không có sắc nét là cái nét của cái chai chính hãng á, cái logo rất là thanh nè, cái nét nó rất là thanh luôn á, nó bị chói quá đó, nét nó rất là thanh. Còn cái logo của cái chai giả, nét nó cảm giác nó hơi bị mập tí xíu. Rồi đây, nhất là cái logo, chai này màu đen hết, cũng khó để phân biệt các bạn. Đây, để mình soi tới cái vòi xịt nha. Này, cái vòi xịt thì cái này cái vòi xịt của cái chai chính hãng á, đây thì nó nằm ngay ngắn, nó nằm ở đây, nó nằm ở không biết nói sao luôn á, nên mình chỉ muốn review cho các bạn xem đây đó. Còn cái này, còn cái ống xịt của cái chai giả nè, nó nằm hơi bị lệch tí xíu và nó nằm thụt bên trong tí xíu đó. Còn cái chai này thì nó nằm đúng vừa mặt bên ngoài luôn, còn ở đây chai nên nó nằm xịt, nó nằm thụt bên trong tí xíu. Rồi ok, cái chai này giống quá, mình không biết nói gì luôn á. Rồi để coi phía dưới này đi. Đây cái chai chính hãng á, thì nó có chữ nè, là cái chữ thông số của cái chai nước hoa Other Perfume nè, 80ml nè các bạn. Đây là nơi sản xuất nè, Barcelona nè, đây là địa chỉ nè, Made in Spain nè, Good Girl nè. Ở đây là cái mã code của nó nè, chữ rất là nhỏ nha, chữ này là được khắc bên dưới cái chai nha các bạn. Đây nó khắc bên dưới cái chai, chữ rất là nhỏ nhưng mà rất là rõ luôn. Đây là cái mã số của chai nước hoa, cái mã của chai nước hoa. Còn cái chai giả này, mình sẽ cho các bạn xem cái chai giả. Cái chai giả thì nó lại in như thế này, nó lại cái này là nó in lên trên nha bạn. Này là chai này mình cảm thấy nó cũng là dạng như rất là tinh tế luôn, mà nó in lên trên chữ rất là rõ luôn nè, mã code cũng rất là rõ luôn nè đó. Nhưng cái này là nó là in lên trên chứ không phải là khắc xuống chai nha các bạn. Các bạn phải phân biệt chữ in chữ lên trên chai và chữ mà khắc xuống chai nha. Đây
Cái này cũng có mã số nè, nhưng mà nó lại là nó in một theo cái dãy như thế này. Còn cái chai chính hãng á là cái chữ thông số của chai và nơi sản xuất nó sẽ khác như thế này đó. Còn bên đây cũng là thông số của cái chai nhưng mà nó là in như thế này. Cái điểm này á, thì mình chắc chắn là sẽ nhận diện được cái chai này đấy. Nãy giờ mình thấy cái điểm này là dễ nhận dạng nhất, tại vì cái chữ khắc ở dưới bên chai này nhìn rất là nhỏ các bạn, và rất là tinh tế luôn. Chữ nhỏ mà khắc mà rõ như thế này á, phải có một cái công nghệ đặc biệt lắm, phải công nghệ rất là dữ thì mới khắc được như thế này nha bạn, chứ không thể nào một cái chai giả bình thường mà với một cái công nghệ bình thường mà có thể làm được cái chữ này đâu, mình đảm bảo luôn. Nên cái dấu hiệu này là để phân biệt thật giả cho cái chai Woodger này là đúng nhất này. Kể cả khi có chai Chanel cũng vậy đó, mình hay nói cho các bạn xem là cái code phía gần ở dưới đáy chai á là một cái code khắc 4 chữ nha. Còn chai giả mình thấy nó in lên là nhiều. Rồi đây đó, chữ này khắc rất là tinh tế. Ok, bỏ qua điểm này. Đó, cái điểm đó thì cũng đủ để nhận dạng luôn một cái chai Woodger thật và giả rồi nha. Đây mình coi cái gút. Đây cái gút của hai chai. Cái chai này, hai chai này về cấu tạo bên ngoài mình thấy nó rất là giống luôn á. Giống tới 90% luôn á bạn. Mình rất là giống luôn. Cấu tạo bên ngoài hai chai nè, rất là giống luôn. Khi nào các bạn cầm được hai chai này á, thì các bạn mới biết được chai nào thật là giả. Tại vì cái chai chính hãng ấy cầm á, cái chất thủy tinh với cái độ bóng bẩy của chất thủy tinh á nhìn rất là đẹp luôn. Còn cái chai giả thì cái chất thủy tinh nó không có bằng nha. Cái chất thủy tinh này rất là trong, rất là đẹp luôn nè, cái chất thủy tinh rất là đẹp luôn, nên cầm cái chai rất là mướt. Còn cái chai giả thì cái chai tại lên quay clip các bạn có thể khó nhìn ra được, nhưng mà khi các bạn cầm lên tay á thì các bạn sẽ cảm nhận được liền luôn đó. Quay clip có thể các bạn nhìn hai chai nó giống nhau, nhưng mà thực sự là khi các bạn cầm lên tay á thì mới biết là độ thủy tinh của hai chai nó khác nhau liền nha. Đây đó, cái chai này cái chất thủy tinh nhìn nó không đẹp như cái chai chính hãng được đó. Rồi xem còn chỗ nào nữa không, thì ở phía sau của cái này cũng có cái chữ, và bên đây cũng có cái chữ California hay ra New York, bên đây cũng vậy. Thì về cái phông chữ thì mình chỉ thấy là cái chai phông chữ của cái chai chính hãng thì nó nét hơn thôi bạn, nó mạnh hơn và nó nét hơn đó. Cái điều này cũng khó nhìn lắm, khi mà các bạn nhìn kỹ mới biết được. Đây, và nhìn kỹ sẽ thấy những cái chai chính hãng, cái chữ nó rất là mảnh và rất là nét nha. Còn cái chữ của chai giả thì nó cũng đẹp đó, nhưng mà nó không có mảnh và nét bằng thôi. Ok, cũng giống như logo nữa, và nhìn thấy là cái chai chính hãng rất là mảnh và nét, còn cái logo của cái chai giả thì nó không có nét bằng thôi. Còn một cái điều nữa thì mình cũng hay review cho các bạn về cái ống xịt bên trong của chai nước hoa. Đây, cái chai này màu đen hơi khó thấy tí xíu. Đây, đây các bạn có nhìn thấy không? Đây, này nó nằm bên trong đây. Đây, cái ống của chai chính hãng đây. Đây, do cái chai này nó phản chiếu khó nhìn. Đây, rồi các bạn thử qua nhìn cái ống của bên chai này đi. Này, đó, để cho các bạn dễ nhìn nha. Đó, nhìn cái ống xịt bên trong của hai chai đi, thì cái này nó cũng khác nhau tí xíu thôi. Đây, hai cái chai này, tại do chai này nó màu đen nên khó nhìn bên trong lắm. Thì mình nói cái chai này mình mua rất là đắt tiền nên nó giả rất là giống, chính xác luôn. Hai chai rất là giống luôn các bạn. Thì có một cái điểm này là muốn nhấn mạnh cho các bạn đây. Đó, nhìn qua điểm này là mình chắc chắn có thể là
nhận diện được thật giả rồi nha các bạn. Ok, hơn là có cái điểm này chứ không cũng khó mà nhận biết được lắm. Rồi thì mình cũng đã review xong cái chai Burger đen thật và giả nha. Thì các bạn thấy hay thì like và share cho mọi người cùng tìm hiểu nha. Rồi ai mà muốn theo dõi những cái clip nước hoa của mình á, thì đăng ký subscribe kênh của mình đi. Khi mà mình có làm clip review á, thì các bạn sẽ biết được nha. Rồi cảm ơn các bạn xem